Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 44, sau khi diễn Vân Vệ Lạc Sách cùng Quang Diệu Ấn va chạm, ngay lập tức trên tay Tiêu Viêm, đóa hỏa liên màu ngọc bích đã liền xuất hiện. Phía đối diện, chứng kiến đóa hỏa liên kia đang không ngừng bành trướng, Hàn Phong sắc mặt cũng liền biến đổi. Và không chậm trễ, ngay lập tức hỏa diễm trên người hắn ta đã ầm ầm bạo phát, chỉ trong phút chốc, nó đã liền bao phủ Hàn Phong lại bên trong. Ở phía đối diện, đóa hỏa liên màu ngọc bích rất nhanh đã rời khỏi tay Tiêu Viêm và lơ lửng trên đỉnh đầu của anh ấy. Lúc này, lấy đóa hỏa liên làm trung tâm, năng lượng kinh khủng đã liền hội tụ. Sau đó, dưới sự điều khiển của Tiêu Viêm, đóa hỏa liên đã liền bay về phía trước. Ngay lập tức, chứng kiến hỏa liên lao tới người mình, hỏa diễm bao quanh người Hàn Phong đã lập tức ngưng tụ lại. Lấy Hàn Phong làm trung tâm, ở giữa không trung, một con mãnh hổ thật lớn đã liền xuất hiện và cất lên tiếng gầm thét vang vọng trời cao. Sau đó chỉ trong tích tắc, con mãnh hổ kia đã liền dũng mãnh và lao thẳng về phía trước và hung hăng cùng hỏa liên va chạm. Nhất thời, khi hai cỗ lực lượng khủng bố va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt, kinh khí theo đó cũng liền tung bay tứ tán. Lúc này, từng luồng chấn động phát đi làm ngay cả những cường giả ở xung quanh nơi đây cũng bị kinh khí ép phải lùi lại. Đến khi kinh khí tiêu tan, họ mới dần ổn định được thân hình. Cẩn thận quan sát, trước mắt mọi người, Hàn Phong với khuôn mặt tái nhợt cũng liền hiện ra. Nhất thời, chứng kiến chuyện này, toàn bộ nơi đây đột nhiên trở nên im lặng đến lạ thường. Sau đó không thấy Tiêu Viêm, đám người Hắc Minh sung sướng. Còn ở phía xa, trái với đám người Hắc Minh, Tiêu Lệ lại có chút lo sợ. Thế nhưng, theo cảm nhận của Tô Thiên trưởng lão, Tiêu Viêm vẫn còn sống. Và quả nhiên, Tiêu Viêm không dễ bỏ mạng như vậy. Lúc này, từ trong hỏa diễm đang dần tiêu tan, đột nhiên một đạo thân ảnh như tia chớp đã liền lao ra. Sau đó chỉ trong tích tắc, thân ảnh kia như tia chớp đã liền xuất hiện sau lưng Hàn Phong và tung ra một đòn bắc cực băng đánh thẳng vào người của hắn. Bởi vậy, trúng một đòn này, thân thể Hàn Phong đã liền bắn thẳng xuống mặt đất, tạo nên một vụ nổ lớn rúng động toàn trường. Khi khói bụi dần qua đi, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong thân thể yếu ớt đang nằm bất động. Hiện tại, hắn có muốn trốn đi cũng không còn sức nữa rồi. Bởi vậy, trong tay Tiêu Viêm, huyền trọng xích đã lại một lần nữa tung ra, mượn một chút năng lượng tới từ Dực lão, Tiêu Viêm đã liền lao xuống phía dưới. Ở phía xa, chứng kiến Tiêu Viêm đang lao tới lấy mạng Hàn Phong, ngay lập tức thân hình khẽ động, đám người khác vực liền lao tới ứng cứu. Thế nhưng ngay khi bọn họ có ý định đó, Tô Thiên trưởng lão cùng toàn bộ người của Già Nam học viện đã liền ra tay ngăn cản bọn họ lại. Lúc này đây, trước tốc độ của Tiêu Viêm, Hàn Phong đã không thể làm gì nữa. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa lại đột nhiên xuất hiện một đoàn hắc vụ. Trong khoảnh khắc huyền trọng xích trên tay Tiêu Viêm chuẩn bị đánh trúng người Hàn Phong, thì ở phía xa, một sợi xích đã liền lao tới đánh văng anh ấy ra xa. Lúc này, sau khi ổn định lại thân hình, chứng kiến người của hồn điện, Tiêu Viêm cũng phải giật mình kinh ngạc. Thế nhưng ngay sau đó, Tiêu Viêm cũng liền phản kháng, cầm huyền trọng xích, anh ấy liền lao về phía Hàn Phong và công kích thêm một lần nữa. Tuy vậy, với sức lực yếu ớt hiện tại, Tiêu Viêm đã không thể làm gì và liền bị tên kia chấn bay xuống phía dưới. Chưa dừng lại, rất nhanh, sợi xích trên tay người của hồn điện đã liền vung ra, lao thẳng về phía Tiêu Viêm và đoạt mạng anh ấy. Lúc này, đối diện với nó, Tiêu Viêm đấu khí khô cạn đã không thể làm gì, anh ấy chỉ biết lặng nhìn sợi xích đang lao về phía mình mà thôi. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, khi khoảng cách chỉ còn một gang, thì đột nhiên một thân ảnh nữ nhân đột nhiên xuất hiện. Sau đó bàn tay khẽ động, nàng liền một tay bắt lấy sợi xích kia và giữ nó lại cùng Tiêu Viêm thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Trước cái chuyện này, Tiêu Viêm vô cùng kinh ngạc nhìn lên. Lúc này, trước mắt anh ấy chính là Mỹ Độ Toa với thân hình mềm mại. Thế nhưng khi Tiêu Viêm còn chưa hiểu ra chuyện gì, thì thân hình Mỹ Độ Toa đã liền xoay chuyển. Sau đó, nàng liền tung một cước đá văng Hàn Phong ra xa. Lúc này, mặt đất chấn động, thân hình của Hàn Phong như đạn pháo liền bị chấn bay ra xa hàng chục mét, sau đó đập lên tường thành mới dừng lại. Khi khói bụi qua đi, thân thể Hàn Phong không còn chút sức sống nào cũng liền ngã quỵ xuống mặt đất. Hiển nhiên, hắn ta đã bỏ mạng. Ở bên cạnh, chứng kiến một cước này của Mỹ Độ Toa tung ra, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng khen cú đá của nàng thật đẹp mắt. Và không chỉ có Tiêu Viêm, Tô Thiên chứng kiến chuyện này cũng rất hưng phấn. Thật không ngờ, Hàn Phong lại bỏ mạng trong tay nữ nhân kia. Thế nhưng trái ngược cảm xúc với Tô Thiên trưởng lão, sau khi chứng kiến chuyện này, đám người tới từ Hắc vực lúc này đã tái nhợt. Còn Mỹ Độ Toa, sau một cước đó, ánh mắt ưu mị của nàng chợt biến đổi. Sau đó, nàng liền nhìn về phía người của hồn điện ở phía trước và đầm hắn. Thấy vậy, người của hồn điện cũng ngay lập tức thu lại sợi xích trong tay Mỹ Độ Toa lại. Sau đó, thanh âm của hắn ta đã liền vang lên nói: "Ngươi là ai mà dám quản chuyện của hồn điện?" Nghe vậy, Mỹ Độ Toa liền trừng mắt lên, sau đó đáp: "Mạng hắn là của ta, ngươi không có tư cách đoạt nó."
Nghe thấy thế, người của hồn điện đột nhiên cười lớn sau đó đáp: Được, vận khí của ta hôm nay coi như không tốt. Tiểu tử, ta đã biết linh hồn dược trần ở trên người ngươi. Ngày sau, ta nhất định sẽ đến lấy, hưởng thụ chút thời gian cuối cùng của ngươi đi. Nói dứt lời, hắc vụ kia liền hóa thành tàn ảnh, sau đó đi về phía Hàn Phong và thu linh hồn của hắn vào bên trong cơ thể mình rồi biến mất. Lúc này, chứng kiến người của hồn điện rời đi, Tiêu Viêm cũng tỉnh táo lại. Ngay lập tức, anh ấy liền đi tới phía trước kiểm tra thử. Rất nhanh, sau khi kiểm tra thể xác của Hàn Phong, Tiêu Viêm đã liền phát hiện ra dị hỏa đã theo linh hồn của Hàn Phong và biến mất. Thế nhưng, khi nhìn xuống phía dưới, thấy chiếc nạp giới đế sáng trên tay Hàn Phong, Tiêu Viêm cảm nhận được đây chính là món đồ tốt. Bởi vậy, ngay lập tức, Tiêu Viêm đã liền tháo chiếc nạp giới trên tay của Hàn Phong ra, sau đó anh ấy liền dùng biện pháp đặc biệt để nạp giới nhận chủ. Xong xuôi, Tiêu Viêm liền kiểm tra bên trong nạp giới. Lúc này, anh ấy thấy vô số dược liệu cùng đang dược xịn sò thì vô cùng phấn khích. Thế nhưng, khi quay đầu lại, ánh mắt của Mỹ Đô Toa đã liền nhìn chằm chằm vào anh ấy quát lớn nói: Phiền phức, sớm muộn gì bản vương cũng lấy mạng ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm sắc mặt đột nhiên gượng gạo nhìn Mỹ Đô Toa nói: Nữ vương bệ hạ, lần này đa tạ đã ra tay tương trợ, phần nhân tình này Tiêu Viêm ta ghi nhớ, ngày sau nếu có cơ hội nhất định báo đáp. Thế nhưng nghe xong, Mỹ Đô Toa chẳng hề để tâm, nàng cứ thế tiến lại gần Tiêu Viêm với ánh mắt đầy sát khí. Tuy nhiên cũng đúng vào lúc đó, từ phía xa, Tu Tiên trưởng lão lại đột nhiên đi tới, nhìn Mỹ Đô Toa, ông khách khí nói: Không biết các hạ là cao nhân phương nào, có thể xưng tên không chừng có tình bằng hữu với Giản Nam Học viện chúng ta đấy. Nghe vậy, Tiêu Viêm trưởng lắc đầu sau đó nói: Đại trưởng lão, cẩn thận một chút, nữ nhân này trở mặt nhanh hơn trở tay đấy. Nghe Tiêu Viêm nói vậy, Tu Tiên trưởng lão cũng giật mình, còn Mỹ Đô Toa lườm Tiêu Viêm một cái, sau đó nàng liền gằn giọng: Đây là lần cuối cùng ta xuất thủ cứu ngươi, muốn trả ân tình này, ngươi chỉ có cách đem tính mệnh giao cho ta mà thôi. Nói dứt lời, Mỹ Đô Toa liền xoay người sau đó biến mất trong hư không. Nhìn theo bóng nàng rời đi, Tiêu Viêm mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, nhìn Tu Tiên trưởng lão đứng bên cạnh, hai người cũng liền cùng với nhau trao đổi một vài chuyện quan trọng. Cuối cùng, nhắc nhở Tiêu Viêm một chút chuyện liên quan đến hồn điện, Tu Tiên trưởng lão dẫn theo mọi người cũng liền rời đi. Cứ thế trận chiến tại Phong Thành kết thúc. Tiêu Viêm cũng liền theo sau mọi người và trở về Giản Nam Học viện. Thời gian qua đi, sau trận chiến, Tiêu Viêm rất nhanh đã liềm bế quan tu luyện, nhưng theo đó ở bên ngoài, đấu khí đã liềm vây quanh cơ thể của anh ấy. Cuối cùng, khi Tiêu Viêm chậm rãi mở hai mắt, từ trong miệng của anh ấy, một luồng khí độc theo đó cũng liền phun ra. Lúc này, nhìn làn khói đen kia dần biến mất, Tiêu Viêm có chút vui mừng. Rốt cuộc, lạc độc trong cơ thể cũng được tiêu trừ. Sau đó bàn tay khẽ động, dị hỏa liền xuất hiện trong lòng bàn tay. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm cũng liền đặt cho nó một cái tên, đó chính là Lưu Ly Tâm Hỏa. Cuối cùng, sau khi hỏa diệt biến mất, Tiêu Viêm khẽ sờ nhẹ lên nạp giới. Anh ấy chợt nhớ ra quyển công pháp mà Vân Nhi đã tặng mình. Ngay lập tức, mở nó ra, Tiêu Viêm liền tiến vào bên trong một khoảng hỗn độn tràn ngập những ký tự đặc biệt. Đến đây thì hết tập 45/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.